Ngày 29 tháng 8, thứ bảy tuần 21 thường niên. Vì ngươi đã trung tín trong việc nhỏ, ngươi hãy vào hưởng sự vui mừng của chủ ngươi. Tin mừng Chúa Giêsu Kitô theo Thánh Matthew. Khi ấy, Chúa Giêsu phán cùng các môn đệ dụ ngôn này rằng: Có một người kia sắp đi xa, liền gọi các đầy tớ đến mà giao phó tài sản của ông. Ông trao cho người này 5 nén bạc, người kia 2 nén, người khác nữa 1 nén, tùy theo khả năng mỗi người. Đoạn ông ra đi. Người lãnh 5 nén bạc ra đi và dùng tiền ấy buôn bán làm lợi được 5 nén khác. Cũng vậy, người lãnh 2 nén cũng làm lợi ra 2 nén khác. Còn người lãnh 1 nén thì đi đào lỗ chôn giấu tiền của chủ mình. Sau một thời gian lâu dài, ông chủ các đầy tớ trở về và đòi họ tính sổ. Vậy người lãnh 5 nén bạc đến, mang theo 5 nén bạc khác mà nói rằng: Thưa ông đã trao cho tôi 5 nén bạc. Đây tôi làm lợi được 5 nén khác. Ông chủ bảo người ấy rằng: Hỡi đầy tớ tốt lành và trung tín, vì ngươi đã trung tín trong việc nhỏ, ta sẽ đặt ngươi làm những việc lớn. Ngươi hãy vào hưởng sự vui mừng của chủ ngươi. Người đã lãnh 2 nén bạc cũng đến và nói: Thưa ông đã trao cho tôi 2 nén bạc. Đây tôi đã làm lợi được 2 nén khác. Ông chủ bảo người ấy rằng: Hỡi đầy tớ tốt lành và trung tín, vì ngươi đã trung tín trong việc nhỏ, ta sẽ đặt ngươi làm những việc lớn. Ngươi hãy vào hưởng sự vui mừng của chủ ngươi. Còn người lãnh 1 nén bạc đến và nói: Thưa ông, tôi biết ông là người keo kiệt, gặt chỗ không gieo và thu nơi không phát, nên tôi khiếp sợ đi chôn giấu nén bạc của ông dưới đất. Đây của ông, xin trả lại ông. Ông chủ trả lời người ấy rằng: Hỡi đầy tớ hư thân và biếng nhác, người đã biết ta gặt chỗ không gieo, thu nơi không phát, vậy lẽ ra người phải giao bạc của ta cho người đổi tiền, và khi ta trở về, ta sẽ thu cả vốn lẫn lời. Bởi thế, các ngươi hãy lấy nén bạc mà lại trao cho người có 10 nén. Vì người có sẽ cho thêm và sẽ được dư dật. Còn kẻ chẳng có thì vật gì coi như của nó cũng lấy đi. Còn tên đầy tớ vô dụng, các ngươi hãy ném nó ra ngoài vào nơi tối tăm. Ở đó sẽ phải khóc lóc, nghiến răng. Đó là lời Chúa. Suy niệm và cầu nguyện. Tất cả là hồng ân. Vì ngươi đã trung tín trong việc nhỏ, ngươi hãy vào hưởng sự vui mừng của chủ ngươi. Dụ ngôn nén bạc nhắc nhớ chúng ta rằng tất cả những gì chúng ta có đều là quà tặng, nhưng không là hồng ân kỳ diệu của Thiên Chúa. Hãy dùng những nén bạc Chúa ban mà sinh lợi cho mình, cho người và cho nước Chúa. Sự hiện hữu của một con người với hình hài, dáng vóc, trí hiểu, tài năng, ơn gọi đều là hồng ân quý giá riêng cho mỗi người. Đừng thấy người ta xinh đẹp còn mình xấu xí mà thất vọng. Đừng thấy người ta sinh ra trong gia đình giàu có
con mình từ gia đình nghèo khó mà mặc cảm buông xuôi. Đừng thấy người ta ăn nên làm ra, con mình thất bại và thất bại rồi chán nản bỏ cuộc. Chúa biết, Chúa yêu và Chúa giao cho mỗi người bao nhiêu theo lượng trí khôn ngoan vô cùng của Chúa. Hãy vui mừng đón nhận và làm cho nén bạc đời mình sinh lợi cho mình, cho người và cho nước Chúa. Không ít người trong chúng ta đã chôn đi nén bạc đời mình khi sử dụng sức khỏe, tài năng, sắc đẹp, tiền bạc vào những việc vô bổ, lại còn đánh mất cả đời này lẫn đời sau, như ăn chơi, đê đóm, hút chích, thác loạn, lạc thú, rượu chè. Sống như thế là không trung tín với Chúa, với hồng ân Chúa, là tự mình đánh mất tất cả những gì cao quý Chúa đã ban cho. Hãy trân quý những gì bé nhỏ nhất trong đời ta, vì đối với Chúa không có gì là vô nghĩa, vô ích cho ta. Thánh Phaolô nói: điều mà thế gian cho là điên dại thì Thiên Chúa đã chọn để làm cho những người khôn ngoan phải xấu hổ. Điều mà thế gian cho là yếu hèn thì Thiên Chúa đã chọn để làm cho những gì là mạnh mẽ phải hổ ngươi. Đừng chê món quà nhỏ. Lạy Chúa, xin cho chúng con quý chuộng hồng ân Chúa ban và sử dụng hồng ân ấy để được ơn cứu rỗi. Amen. Trong cung lòng nơi đáy tim im lìm bao ước mơ, con trông mong từng giờ không mong được gì, cao vút giữa nhân gian. Chúa ơi, lòng con không dám cao, mắt con nào dám tự hào. Chúa ơi, nhưng xin tự hào có Chúa. Chúa yêu con hạnh phúc khôn lường, con xin tự hào có Chúa. Chúa yêu con hạnh phúc ngàn thu. Trong mắt sâu mẹ hiền bao ấm êm, con trông mong từng giờ không mong được gì, chỉ muốn sống ngày thơ. Chúa ơi, lòng con không dám con nào dám tự hào. Chúa ơi, nhưng xin tự hào có Chúa. Chúa yêu con hạnh phúc khôn lường, con xin tự hào có Chúa. Chúa yêu con hạnh phúc ngàn thu.
chan hòa trong cánh tay mẹ hiền bao sướng vui. Con không mong được gì nhưng mong được ngài ôm lấy tấm thân con. Chúa ơi, lòng con không dám con nào dám tự hào Chúa ơi, nhưng xin tự hào có Chúa. Chúa yêu con hạnh phúc khôn lường, con xin tự hào có Chúa. Chúa yêu con hạnh phúc ngàn thu. Chúa, Chúa yêu con hạnh phúc khôn lường, con xin tự hào có Chúa.